Hello and welcome to another video by Johnny. So today I'm going to do some a writing test 1 academic from, this is a real exam question that came out in on October the 29th of 2022 in the region of Vietnam. So this is a real exam question, okay? And so I took this image from online website. I think it's Zim, yeah, Zim English or something like that. Ok các bạn, hôm nay mình sẽ làm một cái đề Writing Test 1 Academic mà có thật. Đây là một cái đề mà họ ra hồi ngày 29 tháng 10 năm 2022 các bạn. Và mình lấy cái hình này bên Anh ngữ Zim á, các bạn bên Anh ngữ Zim đã sưu tập đề nha. So I took this picture from online, and then let's look at this one now. Task 1. The maps below show the layouts of Nature Museum between 2010 and 2013. So as you can see here, this word museum, it's capitalized. It should be like this. And okay, cái chỗ này nó hơi bị sai chính tả xíu này. Ok, so hai cái map này á, bên dưới này nó show ra được, nó chỉ ra được cái ngoại hình, cái layout là cái diện mạo, cái ngoại hình, cái bản đồ, cái kiến trúc hoặc là cái cấu trúc bên ngoài của cái bảo tàng tự nhiên giữa năm 2010 và 2013. So basically, look at this one. This is a map, two maps, kind of task 1, dạng map, hai cái map của task 1. So these two terms are in the past already. So it means you have to use either past simple tense, or if you want to say, want to mention about something that happened during a past time, like something that happened before a past, something that happened for a long time in the past but ended already in the past, you have to use past perfect simple. Cái thời điểm các bạn phải nhìn ra là 2010, 2013 nó diễn ra rồi nha. Cho nên là cái bài này kiểu gì các bạn chẳng phải dùng thì quá khứ đơn, hoặc là nếu mà các bạn muốn nói về một cái khoảng thời gian mà nó diễn ra trong quá khứ, mà nó kết thúc trong quá khứ luôn rồi, thì mình phải dùng là quá khứ hoàn thành đơn, past perfect simple. Okay, but of course, the opening you have to write it in according to the tense that they give you. So let me just make it bigger. Okay. Now, cái mở bài đương nhiên mình phải ghi theo đúng cái thì cái đề bài yêu cầu rồi. So the maps show the layout of Nature Museum between 2010 and 13. So I have to rewrite the opening. Mình sẽ viết lại cái đề bài như thế nào. Đề bài viết lại thì mình chỉ dựa vào những cái trong cái hình, hoặc là dựa vào những cái mà trong cái đề bài mà thôi, mình viết lại. So based on the picture, what's written on the picture, and what's written in the essay title, you have to rewrite the opening. Try to use passive voice or just paraphrasing, simply replacing words, Just don't copy words from the question. Thì viết lại đề bài có thể là dùng paraphrasing, dùng những từ đồng nghĩa, cách nói đồng nghĩa, chứ đừng có sao chép lại, hoặc có thể dùng thể bị động. Okay, so the map show the layout. I can just say use a passive form. I write it like this. Okay. Mình dùng thể bị động trước đi. So the layouts. So the plants. So let's just say the plants. The layout is basically just the structure. Let's just say the structure of Nature Museum. So let's just say the development or the renovation in the structure. Mình có thể nói là cái sự trang hoàng, sự trang trí lại, sự sơn sửa lại trong cấu trúc của cái bảo tàng tự nhiên này. The renovation in the structure of Nature Museum is shown. Tại vì renovation ở đây là cái từ chính ở đây và nó số ít. So renovation and structure of Nature Museum, the renovation is the main word here and it is singular. So you have to use is.
And then shown, I can just use the same word if I want to. I can use the word, I can change it if I want to. Mình có thể biến đổi cái từ show này thành cái từ khác cũng được, nhưng mà không thích thôi. It's shown on the maps. I can just change it with on the drawings. Người ta thay bằng chữ hình vẽ cũng được. It's shown on the drawings. But then I didn't mention the year, right? Mình chưa có nói về cái thời gian, right? Cho nên mình phải thêm vào một cái ý đằng sau. I have to include the year afterwards. So let's just say the time frame. It's between 2010 and 2013. Cái khung thời gian là giữa 2010 và 2013. So this is paraphrasing and also using passive voice as well. Mình dùng thể bị động này. The layout nature museum, biến nó thành là the renovation of the structure of nature museums. I use passive voice. The layout of nature museum, it becomes the renovation in a structure of nature museum. And then the verb show is given in passive form. Is shown. Động từ bị biến thành thể bị động này. And the maps become the drawings. And then I mentioned the time frame. Các bạn nhớ là opening và mở bài phải có tất cả những cái ý trên cái đề bài nha. So the opening needs to have every little details in the essay title, okay? Remember that. Okay. So first of all, if I look at this one, if I look at a writing task 1 and I can see immediately a trend, easily to see, then I write the overall right after the opening. But if it's not easy to see the trends or the general thing that changes, then you write it at the end of the essay. And remember, the task 1, you do not have to write conclusion, okay? Bây giờ cái phần opening á, thì theo một cái chung như thế này, nếu mà các bạn nhìn một cái đề bài mà các bạn thấy được liền cái xu hướng thì các bạn sẽ viết nó đằng sau cái mở bài. Còn nếu mà các bạn phải tốn thời gian phân tích một đống rồi mới ra được một cái xu hướng nào đó thì mình viết ở cuối cùng, cuối bài. Nhưng mà nhớ task 1 không phải viết kết luận nha, không cần viết kết luận. Alright, so in here, let's analyze a bit. Bây giờ mình phân tích đi. So 2010, you can see this is a museum, right? So all of these creatures, mammals, dinosaur, and ocean holes, whatever, Ice Age, dinosaur, ocean hole, insects, mammals, human origin display. This is origin, I'm sure. These are just like remain, they are the remains of those creatures. They are not alive anymore. Cái này là cái bảo tàng, cho nên đương nhiên là bảo tàng tự nhiên, cho nên đương nhiên mấy cái con này nó chết hết rồi. Nó chỉ là cái xương hóa thạch còn lại của nó thôi. Mammals, động có vú nè, khủng long nè, ocean hole trưng bày những cái gì liên quan đến biển nè. Rồi dưới này là kỷ nguyên thời kỳ băng hà nè, Ice Age nè, insects, những con côn trùng nè. Human origin, this is origin. I'm sure this is origin. Cái chữ này chắc chắn viết sai chính tả là chữ origin thôi. Human origins display, trưng bày về nguồn gốc con người các thứ. This word cafe is also wrong. So cái này sai chính tả hơi bị nhiều, cái hình này sai chính tả hơi bị nhiều. So there's a lot of typo mistake in this picture, but the general picture, hopefully it looks like a real thing. Hy vọng là cái hình này nhìn chung thì nó nhìn nó giống y chang đề thi, nhưng mà cái chính tả nó hơi bị sai xíu thôi. Okay, but what can you see here? Easily you can see that the museum, it's enlarged, or basically it's made bigger and it expanded to the right side, right? Remember that if you are not provided a compass with direction like north, south, east and west, you cannot use direction like that, okay? But you have to use top, bottom, left, right, something like that. Cái hình này các bạn nhìn vào, các bạn thấy được rõ là nó mở rộng ở bên phải, thay thế cái garden này. Và có phải là cái hình này thì nó không có cho cái phương hướng, nó không có cho cái la bàn đông tây nam bắc. Cho nên tuyệt đối các bạn không được dùng hướng đông tây nam bắc ở đây nha, chỉ dùng là bên trên, bên dưới, bên trái, bên phải thôi. And what else? You can see that there are more sections, right, to display things.
có thể dễ dàng nhìn thấy được rằng là nó có nhiều cái phần, nó có nhiều cái khu vực hơn. Đó là hai cái trend chính. Those are the two main trends. It's expanded to the right and there's more sections, right? There are more areas. Hai trend chính có thể dễ nhìn thấy. So I write it after the opening. Cho nên mình viết đằng sau cái phần mở bài hen. Okay, just gonna write it here. In general. Nhìn chung có vẻ như là it appears that the museum had been expanded to the right side, to the right hand side. Nhìn chung có vẻ như rằng thì trong hiện tại, nhưng mà cái việc bảo tàng này nó đã được mở rộng, nó diễn ra trong quá khứ rồi, kết thúc quá khứ rồi, cho nên phải dùng là quá khứ hoàn thành ở đây. It appears to you right now, so you have to use present simple tense here. Nó có vẻ như vậy lúc mà mình viết cái bài này, nó có vẻ như vậy đối với mình ngay bây giờ, cho nên phải dùng hiện tại đơn ở đây. But museum had been expanded because this one happened in the past already and it ended in the past already. Cái bảo tàng nó được mở rộng ra, nó diễn ra trong quá khứ và nó kết thúc ở quá khứ rồi, 2013 nó kết thúc rồi. Cho nên phải dùng là quá khứ hoàn thành đơn ở đây. Và cái bảo tàng nó đã được mở rộng, chứ cái bảo tàng nó không có tự mở rộng được. So the museum cannot expand itself, right? It has to be expanded. So the museum had been expanded to the right hand side. Has been expanded to the right hand side, making making more sections for public display possible. So I do not want to write two sentences to talk about two trends, but I want to write one complex sentence only to show the connection between them. Because you can see here clearly that if the museum did not expand it to the right, there cannot be more things to put in there, right? However, you can write two sentences if you want to say that these two trends are not related. Mình có thể viết là hai cái trend này nó liên quan đến nhau, tại vì các bạn thấy được rõ ràng là cái này nó chuyển qua bên phải nè, nó mở rộng bên phải thì nó mới có được mấy cái section này, mới có mấy cái phần này thêm. Cho nên là hai cái sự này nó có liên quan nhau. So these two, because it expanded to the right, then you have more section, you have more areas for public display. This is related, right? So I can write in one sentences, they say that making more section for public display possible. Hai này nó có liên quan nhau cho nên mình mới ghi là phải. Có vẻ như là bảo tàng đã được mở rộng vào bên phải, phía mặt phía bên tay phải, phải làm cho nhiều cái phần cho trưng bày cho công chúng coi có thể được. Making more section for public display possible. But if you don't want to write like that, you can write two sentences. Nếu các bạn không muốn viết như thế này, các bạn có thể viết hai câu tách biệt cũng được. And also you can write about things that does not change. Nhìn chung có thể viết về những thứ không thay đổi cũng được nữa. Like for example, you can write that ticket desk entrance and lobby are the same. It doesn't change. But normally, the general part, the overall part, you write about things that changes, right? If there aren't many things that change, then you can write about things that remain the same. Nhìn chung cái phần overall mình sẽ viết về những cái mà nó thay đổi. Nhưng mà nếu mà không có nhiều thứ để thay đổi á, thì mình có thể viết về những cái nó giữ nguyên. Okay, so this one, how many words? 42 words already, 42 từ nè. Okay, let's move on to the body part now. Viết thân bài nè. So we go into details now.
Normally, you would write in a way that one paragraph is 2010, one paragraph is 2013, right? But now, to make, okay, I'll make 2 essays. So one essay I'll write like separate to body paragraph for each year, but one is on another essay I'll write mix, okay? So the mixed one, it's a bit harder, but it can possibly achieve a higher score. Mình sẽ viết 2 bài, một bài là cái mở bài, một bài là 2 đoạn thân bài nó tách biệt ra 2 năm này, thì nó sẽ dễ hiểu các bạn. Còn một cái bài nữa nó sẽ là nhập chung 2 cái này chung luôn, thì nó sẽ viết khó hơn nhưng mà có thể là nó đạt được 3 điểm tốt hơn. Okay, so now in 2010 okay, so there was a large garden to the right side. There was a large garden to the right. There was a large garden to the right of the museum. Mình phải ghi rõ là bên phải của cái gì. You have to say to the right of what? To the right of the museum. After passing the entrance, sau khi vượt qua được cái cổng vào, after passing the entrance, you can say that of course museum is to serve the public, right? Đương nhiên cái bảo tàng nó phải serve, là nó không nói gì, tức là nó serve quần chúng rồi. Of course museum is to serve the public, so you can say after passing the entrance, visitors, những người viếng thăm. Visitors could see a ticket desk on their left. Sau khi băng qua cái cổng vào, những người khách viếng thăm có thể nhìn thấy một cái bàn bán vé nằm bên phải của họ, bên trái của họ. So there here refer to visitors. Cái chữ there này là nó refer, nó nhắc lại cái chữ visitors. Nhưng khách viếng thăm có thể nhìn thấy cái quầy bán vé bên trái của họ. And I use past here because of course this is 2010. Cái chuyện này diễn ra trong quá khứ 2010 rồi. Then they can enter either the dinosaur area to the left, to the far left, bên cuối cùng bên trái. Sau đó họ có thể không đi vào cái phần này, đi vào phần kia. They can enter either the dinosaur area to the left, the ocean hall to the top of the picture. Cái khu vực ocean hall ở cái phần bên trên cùng của tấm hình. The ocean hall to the top of pictures, comma, or the mammals, or the mammals one, to the top left, hoặc là cái khu vực mammals ở cái phần bên trái, or the mammals one to the top left. Okay, this is 2010. This is before some changes happened, right? Đây là 2010, trước khi có cái sự thay đổi nào đó. And you can see this is 97 already. You need 150 minimum. Cái này là 97 nè. Và các bạn thấy được rõ ràng là nó còn đến 150 mới là minimum lận. So, second paragraph I will write about about 2013. However,
By 2013, I use by because I want to mention something that happened during the 3 years. Mình dùng chữ by này để mình nói về một cái quá trình từ năm 2010 đến 2013. Một cái gì đó nó đã đang thay đổi trong quá khứ. So by 2013, the garden had been replaced with a newly built area. Cho đến năm 2013, cái vườn nó đã được thay thế. Cái chỗ này mình dùng a large garden tại vì mình nhắc đến cái vườn lần đầu tiên, còn cái này là the garden tại vì nó xác định là garden nào rồi, cho nên mình dùng mạo từ xác định the ở đây, còn đây là mạo từ không xác định a ở đây tại vì mình nhắc đến garden đầu tiên ở đây. So I use an indefinite article a here because I mentioned the garden, a garden at the first time. But here we know what garden we're talking about, so I use the definite article the here. The garden has been replaced with a newly built area, which includes cái garden đã được thay thế với một khu vực mới được xây mà nó bao gồm gì? Which included a cafe. Remember, cafe has an accent mark over there, okay? Or you can use the word coffee shop. Các bạn nhớ cái cà phê nó có dấu sắc ở đằng trên chữ e nha. Hoặc là có thể thay thế bằng chữ coffee shop. Nhưng mà không được cà phê shop nha, không có cà phê shop. There's nothing called cafe shop. It's just coffee shop or cafe. The garden has been replaced with newly built area which included a cafe. It was a cafe and a shop to the bottom of it. Cái vườn đã được thay thế với một cái khu vực mới được xây. Tức là cái khu vực này người ta biết là nó nằm ở cái khúc này thôi, nó thay thế cái garden thôi. Mình chỉ nói khu vực này thôi chứ không phải khu vực bên đây. So if we say the garden has been replaced with a newly built area, it means that we are only talking about this area, but not any other area. So, included a cafe and a shop to the bottom of it, we know that we are talking about the bottom of this area. Cho nên là cái khúc này mình nói là bao gồm có cà phê, một cái shop ở phía đáy của nó, là mình ta biết được là nó nằm ở cái chỗ này rồi chứ không phải bên đây. Là mình đang nói là cái chỗ này thôi mà. The garden has been replaced with a newly built area which included a cafe and a shop to the bottom of it. A human origin display to the right, and so this mammal section has been moved from here to there, right? So you can say that this one has been moved. So, and the section for mammals and the section for mammal. Và một cái phần cho những con mà có vú. But basically, to avoid confusion, we have to say that the mammal section has been moved to this area. So it is worth noting that. Nó rất là đáng chú ý rằng, thì cái chuyện nó đáng chú ý là đối với mình bây giờ thì mình phải dùng hiện tại đơn ở đây. It is worth noting that, so basically it's worth noting to you right now, so you use present tense here, present simple. It is worth noting that
the previous mammal areas had been converted, đã bị thay đổi công năng. Rất là đáng chú ý rằng cái khu vực mammals trước đó đã được đổi thông công năng. Has been converted into a new area and into a new space, một không gian mới, into a new space for Ice Age. I think all of these things I need to capitalize. Tất cả mấy cái tên này mình nên capitalize, viết hoa hết đi. So dinosaur is D, ocean holes O, but garden is okay, you can keep it. Cái chữ garden không cần viết hoa đâu, I think. Alright. Okay. Let's sharpen enough bottom edit, human origin display. So this one needs to be capitalized. Cái này phải viết hoa nè. Human origin display. And section for mammals. And A section for mammal, because we are talking about this section for mammals, the new section for mammals. We are talking about this new section for mammals at the first time. Mình nói về cái phần mà mammals mới này lần đầu tiên, cho nên phải dùng A ở đây. This word, okay, it's been converted. Previous mammals area. Convert to a new space for Ice Age. And insects. We do not, I don't think we need to mention that insects is just a small little space over here. We don't have to, because it's too tiny, right? Cái phần insect này mình có thể nói là nó nằm chút xíu ở trong cái phần Ice Age này, nhưng mà thực sự là chỉ cần nói là cái này nó thay thế cái mammals cũ là được rồi. I don't think we have to go into details that way. Ice Age and insects. Okay, and once again, the ocean holes, it seems like the ocean hole has been made bigger as well, and this is something that's worth noting. Cái phần ocean hole này có vẻ như nó bự hơn là cái phần ocean hole cũ nữa, cho nên cũng cần nói. Okay, but how many words is this one? This one is 155 already. 155 rồi nha. Nó vượt qua cái giới hạn dưới rồi. So it means it's more than what you should write already. So maybe one more sentence, just one more sentence. Lastly, it seems that, có vẻ dường như rằng, it seems that this seems that ocean hole had been enlarged. Has been enlarged had also been enlarged. Nó cũng đã được làm bự ra. It seems that the ocean hole has also been enlarged. Okay, so this one it's already like 166. This is perfect length already. Cái khúc này là nếu viết như vậy là 166 là nó gọi là một cái khoảng perfect rồi đó. Okay, however, as I said before, I would like to write the body again in a way that includes all the 2 years, so it's intertwined together. Mình mong muốn viết một cái bài mà nó có cái phần thân bài á nó viết chung hai cái năm lại với nhau, thì mình làm thế nào? So how can we do that? Well, let's just write from here, okay? Từ cái phần này thôi nha. Okay. Let's say at first. Đầu tiên thì sao? At first in 2010, lúc đầu tiên 2010 thì sao? At first at 2010.
I can borrow these sentences as well. Mình có thể mượn mấy câu cũ này. At first, in 2010, there was a large garden to write a museum. I can just copy paste my own. There was a large garden to write a museum. And then which underwent mà nó trải qua, which underwent nó lấy ra luôn, which underwent a total renovation, a total removal, mà nó trải qua một cái sự loại bỏ hoàn toàn luôn, tại vì nó bứng lên hết rễ cây luôn, còn gì đâu, còn xây cái cây mới, xây dùng mới thôi. So basically all the garden, the roots were replaced, and then they have to build this new thing, which underwent a total removal. And to make space for a new shop, to make space for a cafe, a shop, a human origin display, and a mammal section, and a section for mammal. Đầu tiên vào năm 2010 đã có một cái khu vườn bự vào phía bên phải của cái bảo tàng phẩy, mà nó trải qua một cái sự loại bỏ hoàn toàn để tạo không gian cho một quán cà phê, một cái shop, một cái khu trưng bày về nguồn gốc con người và một phần dành cho mammals. You can say that a space experience something or a space undergoes something. Mình có thể nói là một cái nơi nó trải qua cái gì đó, thì dùng số cái dạng bị chủ động được. You can use the active form, undergo, experience, you know. But here, why do I use comma and in which? Why do I use an indefinite relative clause here? Tại sao chỗ này mình lại dùng dấu phẩy và chữ which, mệnh đề quan hệ không xác định ở đây? Tại vì cái mệnh đề quan hệ này nó bổ nghĩa cho cái chữ large garden ở cách xa nó, cho nên là phải dùng mệnh đề quan hệ không xác định không? Mệnh đề quan hệ xác định thì là nó dùng để bổ nghĩa cho cái danh từ ngay trước đó thôi. Còn mệnh đề quan hệ không xác định thì nó dùng để bổ nghĩa cho nguyên cả một cái ý trước đó, hoặc là một cái gì đó ở đằng xa xa nó. So remember about definite relative clauses. Definite relative clause provide information about the noun directly before that, and you do not have a comma, không có dấu phẩy. Indefinite relative clauses provides information about the whole idea before that, or a noun or noun phrase that is far away from it. Okay, and a section for mammals. And then they can enter. Okay, so about the part about people can enter this one. You need to make sure that you mention all the parts. Okay, các bạn cần phải đảm bảo là mình nhắc tới tất cả mọi cái khu vực, không được bỏ khu vực nào nha. So let's just say visitors to the museum
Visitor to the museum could purchase tickets at a desk to their left when entering the entrance. Những người khách viếng thăm với bảo tàng có thể mua vé của họ, có thể mua vé ở một cái quầy, một cái bàn ở bên phải, bên trái của họ khi mà đi vào cái cổng. To the left when entering the entrance. I think I can keep these things. Mình nghĩ mình có thể giữ hết cái đống này. So let's see. Then they can enter. So they here is visitors. Cái chữ đây nó vẫn nói về visitors nè. Then they can enter. The far left ocean hall top picture number most wanted. The top left. Which then sau đó thì nó which then underwent a total removal. However, in 2013, mình có thể viết vào 2013 như thế này ở đây. However, 2013. Okay, so visitors. Chỗ này mình có dùng lại chữ visitors được, tại vì nó xa cái chữ visitor đầu tiên. Here is far away from the first visitors, and then you have referral. Use a day here already, so you can write the word visitors here. So no problem. Cái chữ visitor này nó xa cái chữ visitor đầu tiên, và mình đã dùng chữ day này để nhắc, để mà refer cho cái chữ visitor đầu tiên rồi, cho nên chỗ này dùng lại được chữ visitors này. In 2013 can get access, could get access because it's in the past already. Oh, this is could, quá khứ mà. Could. Could get access to new areas. Tuy nhiên vào năm 2013, khách viếng thăm có thể tiếp cận với những khu vực mới. They could get access to new areas. Which includes. Cái chỗ này là nó bổ nghĩa cho chữ new areas ngay trước nó luôn, cho nên phải dùng mệnh đề quan hệ xác định. So here, this relative clause I'm about to write, it's give information about the noun in front of it. So I have to use a definite relative clause, which included ISH, and insects. In addition to the aforementioned ones that replace the garden. Vào năm 2013, khách viếng thăm có thể tiếp cận với những khu vực mới mà nó bao gồm cái ISH và cái insects, ngoài cái thêm vào, ngoài cái đã được nêu lên trước đó mà nó thay thế cho cái vườn, tức là cái đống này mình đã nêu lên ở trên đây. So in addition to the aforementioned one that replaced the garden are those things that we mentioned before here. Okay, but first let's see how many words this is. 110. So this is like a one paragraph body. 110, một đoạn thân bài thôi.
And this one is how much? 42. So in total you have 152, which is bare minimum, but still it's good. It's good enough. Cộng với hai cái này là nó sẽ 151. Tại cái này 110 nè. Thì nó cũng vừa đủ. You see, that's good enough. And you haven't even mentioned things that remain the same. You haven't mentioned the ocean hole either. Mình chưa có nói phần ocean hole và chưa nói những cái y chang đó nha. Okay, let's just write new paragraph now. And basically I don't want a paragraph to be more than 100 words even. So if it's too long, it's lengthy, and then people don't really want to read it. Nếu một cái đoạn nó quá dài hơn 100 từ thì nhiều khi nó dài quá người ta sẽ không muốn đọc đâu. Đó, các bạn thấy không? Mình viết theo cái kiểu mà nó đang xen. So I write in a way that it's intertwined together. At first, 2010, there was a large contemporary art museum which then underwent a total removal to make space for a cafe, a shop, a human origin display, and a section for mammals. Đầu tiên vào 2010 đã có một cái khu vườn bự về phía bên phải của cái bảo tàng mà sau đó nó trải qua một cái sự loại bỏ hoàn toàn để tạo không gian cho một quán cà phê, một cái cửa hàng, một cái khu trưng bày về nguồn gốc con người và một phần dành cho mammals. Chấm. Những khách viếng thăm với bảo tàng này có thể mua vé ở cái quầy vào bên trái của họ khi mà đi vào cái cổng. Chấm. Sau đó họ có thể đi vào không vào cái khu vực dinosaur ở phía bên cùng bên trái, thì khu vực ocean hole ở phía bên trên cùng của tấm hình, hoặc là khu vực mammals nằm ở phía bên cùng bên trái. Không muốn vào chỗ nào cũng được. Tuy nhiên vào năm 2013, khách viếng thăm có thể tiếp cận với những khu vực mới mà nó bao gồm Ice Age for Insects, thêm vào những khu vực đã được nêu lên trước đó mà nó thay thế cái vườn, chẳng hạn vậy. So this is basically almost everything, but I didn't mention ocean holes and then dinosaur, right? So I will write it at the new paragraph. Mình sẽ viết ở cái đoạn khác. So let me move this one up here so I have some space. It is also worth noting that, cũng đáng chú ý rằng the ocean hole was widened, bị làm cho nó bự ra. It's also noting that the ocean hole was widened. It also worth noting that the ocean hole was widened, and besides the area for dinosaur and lobby remained unchanged. Bên cạnh đó, khu vực dành cho dinosaur và cái lobby nó vẫn không đổi. Remain unchanged. But it seems that this paragraph is a bit too short. Có thể cái đoạn này nó hơi bị ngắn quá chăng? So maybe I should write one more sentence and make it longer. Có thể là viết một câu nó cho nó dài hơn đi, cái đoạn này xíu, cho khỏi bị trừ điểm về cấu trúc, nhìn cái đoạn quá ngắn quá dài. Maybe what else? You can say that, okay, so you can say that the museum is now more even with the left and the right side, right?
but before that it's only a left side. Mình có thể nói là cái bảo tàng này bây giờ á, sau khi được làm mới lại thì nó đồng đều hai bên, nó cân xứng về hai bên hơn là hồi trước. By 2013, the ocean had been widened. Beside the area for dinosaur and lobby remain unchanged. Moreover, có vẻ như rằng it appears that after renovation, sau khi được làm sơn sửa làm mới lại, it appears that after renovation, the museum became more symmetrical. Cái từ symmetrical này là nó giống như là hai bên đồng nhất rồi đó, hai bên nó đối xứng cân xứng nhau á. The museum became more symmetrical than before. The museum became more symmetrical, and then I can write with the left and right side being relatively equal in size. Có vẻ như rằng sau khi làm mới lại, cái bảo tàng đã trở nên đồng nhất hai bên hơn, với cái phần bên trái bên phải nó tương đối là bằng nhau về kích cỡ. In size, kích cỡ nói chung thôi. So size in general, the left and right side being relatively equal in size. But that's enough, right? Okay. This one is already 155, you see. Cái khúc này nó 155 nè. And here is like 42. So the total is like nearly 200 words. Nếu mà cả bài vậy thì 200 từ. Alright, but this one, it's a more difficult way to write, okay? So I only recommend you do this one if you have been writing for quite some time and you want to achieve a better band score, okay? Chỉ làm cái cách như thế này, cách 2 này khi mà các bạn đã viết một thời gian rồi nha, và các bạn mong muốn lên một điểm tốt hơn. Okay? But general, just do it the easy way. Why do you have to make things complicated? Mình nhìn chung tách ra làm 2 đoạn vậy đi. Tại sao mình phải làm cho nó phức tạp hóa vấn đề? Tại còn có task 2 nữa nhé. You have task 2 also, so don't complicate matters, okay? Alright, so that's good enough. If there's no question, I would like to end the video here. Thank you. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.